Nurbeck bị Zainab chọc giận. Anh lái chiếc bán tải chạy thẳng vào thành phố. Anh hối hận về những lời cuối cùng đã nói với vợ. Anh đến một tiệm tạp hóa nhỏ, dự định mua ít trái cây và đồ ngon cho các con để chuộc lỗi. Trước đây anh làm việc trong xưởng may, tiết kiệm từng đồng kiếm được ít tiền. Giờ đây anh quyết tâm trở thành người tốt, muốn quay về với gia đình. Vậy là xong, chọn xong đồ rồi. Chủ tiệm nói tổng cộng là 730 rial. Nurbeck bảo chủ tiệm đừng chần chừ, nhanh tay giảm giá một chút. Dù Nurbeck trong lòng muốn làm người tốt, nhưng vẻ ngoài vẫn còn thô lỗ và nóng nảy. Chủ tiệm ở đây đều biết tính khí trước kia của anh. Chỉ cần anh trả tiền đầy đủ, chủ tiệm đã thấy vui lắm rồi. Hôm nay đống đồ này được bán cho anh chỉ với 500 rial theo ý anh. Chủ tiệm vì vui vẻ, tặng thêm một nắm kẹo cho Nurbeck. Anh không từ chối, cho luôn vào túi. Dù anh muốn quay lại với gia đình, nhưng Zainab không còn là cô gái ngây thơ khi yêu nữa. Dù anh làm gì cũng không dỗ được cô ấy, khiến Nurbeck rất đau đầu. Anh không muốn tìm đến những người bạn ăn chơi trước kia. Lúc này trong lòng anh ngoài vợ con ra, không còn chỗ cho ai khác. Giờ anh lại lái xe trở về nhà vợ. Bao năm làm vợ chồng, họ luôn sống trong lều. Giờ đây vợ đã được sống trong căn nhà gạch. Điều đó cũng khiến Nurbeck rất vui. Trời mưa lạnh, mọi người đều ở trong nhà để sưởi ấm. Nurbeck lớn tiếng gọi tên Yanda, một trong các con. Zainab bước ra hỏi sao anh lại tới nữa. Nurbeck nói trong lòng anh chỉ có cô, không còn nơi nào để đi nữa. Zainab bảo các con ở yên trong nhà, không được ra ngoài. Nurbeck nói anh mang đồ ăn ngon cho bọn trẻ, cầu xin vợ tha thứ, đừng chiến tranh lạnh với anh nữa. Nurbeck tiếp tục gọi tên các con, nói với chúng rằng anh mua đồ ngon cho tụi nhỏ. Zainab cầm 2 túi đồ anh mang tới, ném ra ngoài. Nurbeck xin vợ đừng làm anh quá mất mặt. Anh lớn tiếng gọi mẹ, muốn mẹ ra ngoài. Mẹ anh mở cửa bước ra. Hôm nay bà cũng vì nghĩ cho con dâu, không ra ngay lúc đầu, muốn để hai vợ chồng có không gian riêng. Nurbeck gọi các con ra lấy đồ ăn vào nhà. Anh nói trên xe còn có cả gà anh mua. Đứa con thứ ba là người đầu tiên chạy ra, cầm lấy thanh kẹo từ tay ba. Nhưng bị Zainab ném đi mất. Nurbeck giận dữ, tâm sự với mẹ, nói anh không biết làm thế nào để vợ hài lòng, trở về với gia đình.
Anh nói với vợ, mình đã cắt đứt với Asuda. Tất cả quá khứ đã kết thúc rồi. Giờ anh muốn xây nhà, sống cùng Zainab và các con. Zainab nói Nurbek đúng là mơ giữa ban ngày. Cả ngày không làm gì, đến đất cũng không có, còn đòi xây nhà. Những lời nói đó khiến Nurbek cảm thấy bị tổn thương lòng tự trọng. Anh cầm một viên gạch đập vỡ, bảo vợ đừng nói thêm những lời làm anh tổn thương. Zainab thách anh mau đi xây nhà, đón mẹ anh ra khỏi đây. Nurbek nói nếu Zainab còn nói những lời làm tổn thương anh như vậy, anh không dám chắc mình có đập nát nơi này hay không. Anh lại tâm sự với mẹ rằng mình đã rất cố gắng. Nhưng Zainab vẫn không thay đổi. Mẹ mắng anh thiếu kiên nhẫn, khuyên con dâu nên cho anh thêm một cơ hội. Zainab bảo mẹ chồng vào nhà cho ấm. Cuộc đời con tự chọn, không cần mẹ chồng can thiệp. Nurbek nói mình mặc ít áo, muốn xin vợ cho vào nhà ngồi một lát. Zainab lại nói thêm vài lời nặng nề. Nurbek nói với mẹ, con đã chân thành hết sức, nhưng Zainab vẫn không chấp nhận anh, khiến anh tức đến phát điên, cần phải bình tĩnh lại một chút. Zainab yêu cầu Nurbek mang tất cả đồ về, không thì sẽ ném hết xuống rãnh nước thối. Nurbek quay lại lấy đồ, bảo Zainab đừng hối hận. Anh tức giận nói, tôi muốn đốt cả chỗ này. Zainab cũng không khách sáo, đáp trả vài câu cay độc. Mẹ nói, con tôi đã muốn quay lại với gia đình. Sao con lại cứng rắn như vậy? Trời lạnh thế này, con bảo nó đi đâu? Zainab đáp, anh ta muốn xây nhà, thì tự mà đi xây. Mẹ nói, đàn ông làm được đến vậy là tốt lắm rồi. Còn cẩn thận mua đồ cho bọn trẻ. Tính khí nó thế, chịu khó thay đổi cũng khó. Zainab đáp, con không cần gì từ anh ta. Anh con có thể cho con mọi thứ. Con thương con cái bằng chính tay mình. Mẹ lo lắng rằng con trai bà mà nổi nóng, có thể sẽ giành lại con và phá nhà. Zainab đáp, nếu Nurbek muốn quay lại tù, thì cứ làm vậy, trẻ con sẽ không theo anh ta đâu. Mẹ hỏi, nếu tụi nhỏ muốn theo cha thì sao? Zainab đáp, không thể nào, chuyện đó không thể xảy ra. Cô quay sang hỏi Yanda, thật bất ngờ, Yanda lại mong cha quay về với gia đình. Zainab tức giận, nói, anh của mẹ đã làm quá nhiều cho gia đình này, mà con lại không có lương tâm. Mẹ khuyên con dâu, con trai tôi đã mang đồ về, thì cứ nhận đi. Dù có cần hay không, tối thiểu bọn trẻ còn có cái ăn. Zainab nói, khi gia đình ta còn nghèo khổ, hắn đi tìm đàn bà khác. Anh con muốn xây nhà cho con, hắn phá hoại, hại anh con vào tù. Giờ khổ tận cam lai, nhà cửa xây xong rồi, giờ hắn muốn ngồi mát ăn bát vàng. Hắn nghĩ con với anh con là trò chơi sao? Mẹ nói, con trai tôi đúng là sai, nhưng dù sao cũng là cha của lũ trẻ. Phải công nhận, bà mẹ đã rất cố gắng, vì con trai mà dấn thân vào, hang hùm. Ali hình như hiểu được mẹ và bà đang nói gì. Bé Bibo như muốn nói, người lớn đừng cãi nhau nữa. Đứa trẻ nhỏ xíu, đem lại chút niềm vui cho bầu không khí căng thẳng trong nhà. Trời ngoài kia vẫn mưa,
Em gái ra ngoài đóng cửa lều lại, để mưa khỏi hắt vào làm ướt hết đồ đạc bên trong. Nờ Bếch nghĩ mãi vẫn không thông, lặng lẽ quay lại. Lén lút nhanh chóng để đồ ăn vào trong phòng tắm. Yanda ra đi vệ sinh. Xong việc, bé phát hiện chỗ đồ ăn cha để lại. Lần này cô bé không định nói với mẹ. Yanda thì thầm với bà nội, nói rằng thấy cha để đồ ăn trong phòng tắm. Bà nội bảo cháu đừng nói gì, chờ tí nữa bà mang ra cho các cháu ăn. Đừng để mẹ biết rồi lại giận. Nhưng cuối cùng em gái cũng phát hiện ra chỗ đồ. Hỏi ai giấu đây, phải vứt bỏ. Bà mẹ chồng ôm chặt đồ ăn, nói là để mình bà ăn. Bà mang đồ vào trong lều. Bà sắp xếp lại những món ngon mà con trai bà đã tỉ mỉ chọn mua. Bà gọi đứa con thứ ba đến ăn. Đứa con thứ ba lại được cầm đồ ăn trên tay. Zainab lại ném hết đồ ăn ngon ra ngoài. Cô nói với mẹ chồng, bà cứ việc ăn một mình cho đã. Bọn trẻ muốn ăn vặt, Zainab sẽ nói với anh trai mình, nhờ anh mua cho các con. Bà mẹ chồng bước vào nhà để khuyên em gái, nhưng em gái vẫn không lay chuyển. Cô nghiêm túc nói với các con, ai ăn đồ mà cậu Nuba mua về, thì mẹ sẽ không khách sáo đâu. Cô nói với mẹ chồng, nếu bà cứ khăng khăng muốn gán ghép cô với Nuba, thì mời bà ra khỏi nhà cô. Ngay vài hôm nữa, cô sẽ nộp đơn ly hôn. Rất nhanh thôi, mối quan hệ giữa cô và Nuba sẽ chấm dứt. Zainab hỏi, cái gì gọi là chuyện xấu trong nhà? Bà thử đi hỏi con trai bà xem, anh ta nghĩ chuyện xấu trong nhà là gì? Mẹ chồng nói, ở trường, người ta nói với Yanda là nó không có cha. Nó rất buồn. Zainab nói, chính cô là cha của các con.
Tôi đã nói rồi, và tôi không muốn nhắc lại điều đó. Con dâu nói, ngày trước, khi Asuda bước chân vào nhà này, bà không hề phản đối. Nếu khi đó, bà lập tức đuổi hắn đi, có lẽ mọi chuyện hôm nay đã không thành ra thế này. Bà mẹ chồng dỗ Ali ngủ, nhưng bà không nói lời nào.